Chào các bạn đã quay trở lại với kênh Thanh Cooking, món chay ngon dễ làm. Đây là cái món tàu hũ ki mình sốt cà chua nè các bạn. Các bạn thấy màu sắc nó rất là bắt mắt ha. Cái hương vị của nó ăn thì nó rất là đơn giản các bạn. Bây giờ mình sẽ cho thêm cái phần cuối cùng là tiêu nha. Đó. Giờ mình sẽ rắc một ít tiêu lên các bạn. Nguyên liệu thì mình rất là dễ tìm mua ở các chợ luôn các bạn. Như tàu hũ ki nè, cà chua nè, rất là dễ tìm mua ở chợ. Nhưng mà cái vị của nó ăn thì cái tàu hũ ki thì nó thơm béo, cà chua thì nó hơi chua chua ngọt ngọt, ăn cũng rất là bắt cơm các bạn. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Rồi giờ với phần nguyên liệu của mình, trước tiên thì mình sẽ có đây là 100g tàu hũ ki tươi ha. Kế tiếp đó là các bạn, đây là kế tiếp thì mình sẽ dùng là 2 nhánh hành, 2 trái cà chua, đường, đó là đường, bột ngọt này các bạn, hạt nêm chay ha, và sẽ là được muối, tiêu, mình sẽ sử dụng tiêu xay ha. Thì trước tiên thì mình sẽ xắt cái phần tàu hũ ki tươi đó ra các bạn. Các bạn xắt ra miếng hơi lớn lớn đó các bạn. Như thế là vừa, khoảng chừng 4 đến 5 phân là được các bạn. Đó, mình cũng sẽ xắt nó ra như thế luôn. Cái này thì nó hơi lớn cho nên mình sẽ cắt nó ra làm đôi luôn nha các bạn. Miếng nhỏ nhỏ đây là mình lát nữa mình chiên cho nó dễ ha, và mình ăn nó cũng dễ nữa các bạn. Cắt nó ra nhỏ nhỏ như thế đó các bạn. Các bạn cắt như thế cho đến hết cái phần tàu hũ ki tươi của mình nha. Bây giờ mình đã cắt xong rồi nè các bạn. Mình cắt những miếng nhỏ nhỏ ra luôn rồi ha. Bây giờ bắt đầu mình sẽ bắt cái chảo lên để mình chiên nha các bạn. Mình sẽ bắt một cái chảo lên trên bếp, mình để cho chảo nóng ha, thì mình sẽ cho dầu nó vô các bạn. Các bạn cho hơi nhiều dầu một xíu nha. Các bạn cho hơi nhiều dầu để mình chiên cho nó dễ các bạn. Mình chiên thì nó sẽ mau vàng hơn ha. Dầu nó sẽ đỡ bị rút vô trong cái phần thức ăn của mình. Đó, bây giờ dầu của mình nó đã nóng rồi nè các bạn. Đó, các bạn thấy không, mình để đũa vô thì dầu của mình nó đã nóng. Tiếp đó thì mình sẽ cho cái phần tàu hũ ki tươi vô các bạn. Tàu hũ vô để mình chiên ha. Thì các bạn chiên từ từ thôi nha. Đó, thì để vô từ miếng chiên. Các bạn để dầu lớn thì nó rất là màu vàng các bạn. Các bạn để cho dầu nó thiệt nóng thì nó cái mình chiên cái tàu hũ nó rất là màu vàng nha các bạn. Bạn thấy không, nó vàng rồi đó. Các bạn chiên từ từ thôi nha. Các bạn chiên nhiều quá thì nó sẽ dễ, những cái miếng tàu hũ của mình nè, kia này nè, nó rất là dễ bị dính vào nhau đó các bạn. Nó vàng này nè các bạn, mình sẽ gấp nó ra. Các bạn gấp nó ra để vào một cái miếng giấy thấm dầu ha, nó hút bớt dầu đi các bạn. Các bạn chiên như vậy cho đến hết những cái miếng tàu hũ của mình nha. Mình chiên tàu hũ ki á các bạn, thì giờ mình sẽ xắt cà chua nha. Thì mình sẽ cắt cái trái cà chua, bổ cái trái cà chua ra làm đôi, thì mình sẽ cắt cái cuống của nó bỏ các bạn. Thì các bạn xắt nó ra, xắt cái muối cao ra để mình xắt cho nó dễ các bạn. Mình xắt nhỏ nhỏ ra như thế đó các bạn. Các bạn xắt muối cao ra xong thì các bạn cứ bầm nhỏ nó ra, bầm nhuyễn nó ra các bạn, để một lát nữa mình nấu nó sẽ về nó mau chín hơn ha, nó sẽ mau nhừ hơn các bạn. Các bạn nào mà không có thích ăn hột cà chua thì các bạn có thể bỏ cái phần hột cà chua đi ha.
không có thích chua nhiều thì các bạn sẽ bỏ cái hột, còn mình thì mình thích nó hơi chua chua các bạn, cho nên mình sẽ để cái hột cà chua ha. Mình xắt những cái miếng nó nhỏ như thế đó các bạn. Các bạn xắt như thế cho đến hết những cái 2 cái chén cà chua này của mình nha. Bây giờ thì cà chua mình đã xắt xong rồi đó các bạn. Đã bằm nhuyễn nó ra xong rồi. Thì trong lúc mà mình xắt cà chua á, thì cái phần tàu hũ ki tươi của mình á, cái tàu hũ ki mà mình chiên các bạn, thì giờ mình cũng đã chiên xong rồi nè, các bạn thấy không, đã chiên xong mà nó đã vàng rồi đó các bạn. Giờ kế tiếp thì mình sẽ sắc hành ra nha. Mình sẽ sử dụng 2 cọng hành. Các bạn nào mà không có ăn hành á, ăn thuần chay mà không có dùng hành với tỏi thì các bạn có thể thay thế bằng hành bô rô nha. Hành ở cái gốc hành thì mình sẽ sắc nhuyễn nó ra các bạn. Các bạn sắc cho nó nhuyễn ra đi, một lát nữa mình phi cho nó thơm ha. Còn cái phần lá hành thì một phần thì mình sẽ cắt nó nhuyễn ra. Các bạn cắt khúc ra để mình sắc cho mau ha. Mình sắc một phần thì nó nhuyễn ra các bạn, sắc nó nhỏ và nó nhuyễn ra ha. Đó, mình sẽ sắc nhuyễn như thế đó các bạn. Mình sắc một ít thôi. Và một ít còn lại thì mình sẽ cắt cái cọng nó dài hơn nha. Rồi bây giờ thì hành thì mình đã sắc xong. Kế tiếp thì mình sẽ sử dụng lại cái chảo hồi nãy mình chiên tàu hũ á các bạn. Thì mình bắt bếp lên cho cái chảo của mình nó nóng ha. Bây giờ thì chảo của mình nó đã nóng rồi đó các bạn. Đó, chảo mình nóng thì bây giờ mình sẽ cho cà chua vô, hành vô nha. Cho hành vô đồng mà mình phi cho nó thơm lên các bạn. Bây giờ hành lá của mình phi nó thơm rồi đó các bạn. Nó thơm và nó vàng ha. Thì kế tiếp thì mình sẽ cho cà chua vô, mình sẽ cho hết cái phần cà chua đó vô các bạn. Các bạn cho cà chua vô thì các bạn ninh ha, các bạn chế vô, bạn ninh cho nó mềm á, cho nó xào sơ gì đó các bạn, cho nó mau chín ha. Thì trong lúc đó thì mình sẽ cho vào đó thêm nước lọc nha các bạn. Các bạn cho vào đây khoảng nửa ly nước lọc. Đó, cái thì các bạn cho vào để mình ninh cà chua của mình đó, mình nấu cà chua của mình nó sẽ mau nhừ hơn. Ninh cái phần cà chua của mình nó đã nhừ ra nè các bạn thấy không? Nhưng mà nó vẫn còn miếng ha, nó chín nó mềm ra đó các bạn thấy không? Nó lên cái màu nó rất là đẹp. Các bạn muốn cái màu đẹp như vậy thì các bạn sẽ lựa cái cà chua nó chín đỏ nha các bạn. Giờ mình sẽ nêm vào đây ha, là nửa muỗng cà phê hạt nêm và 1/4 muỗng cà phê bột ngọt nha các bạn. Mình sẽ cho vào đó luôn. Tiếp theo thì mình sẽ cho đường ha, mình sẽ cho vào đây đường, 1,5 muỗng đường nha các bạn. Muối nha, mình sẽ cho vào nửa muỗng. Các bạn quậy cho nó tan cái phần gia vị của mình ra nha. Giờ mình nêm thấy nó vừa ăn cho nha các bạn. Như vậy thì khẩu vị của mình đã vừa, còn khẩu vị gia đình của các bạn như thế nào thì các bạn có thể giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình ha. Giờ cái phần tương này của mình thì nó đã xong rồi nè các bạn. Cái phần cà chua thì cái nước sốt thì nó đã xong. Bây giờ mình sẽ cho cái phần tàu hũ ki vô nha. Các bạn cho tàu hũ ki vô, các bạn xào sơ là được. Các bạn thấy không? Cái món này thì cái phần tàu hũ ki mình nó không có giòn nha các bạn, nó mềm nha các bạn. Nó mềm và nó béo ha. Nó hơi béo nè, béo thì của cái mùi đậu nành ha. Tàu hũ ki nè. Tàu hũ của mình đó các bạn. Còn nó hơi chua của cà chua ha. Nó hơi ngọt của đường. Cuối cùng thì mình sẽ cho hành vô nha.
Mình sẽ tắt bếp các bạn. Lúc mà nó còn nóng á, mình sẽ cho hành vô thì các bạn thấy nó, mình cho hành vô á, nó sẽ mau chín, nó sẽ chín các bạn. Bằng tắt bếp nó cũng chín nè. Giờ đến đây thì cái món tàu hũ kim mình sốt cà chua thì nó đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.